Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tử Dương đã tu được Vĩnh Hằng chi kiếm trong băng hà thần điện. Tại đây, để thử độ sắc của kiếm, hắn cũng lập tức đem tên ma tộc Chí Tôn kia ra làm bia ngắm. Sau khi hấp thu một phần sức mạnh ma tâm bên trong thanh kiếm, Tử Dương đã ban cho ma tinh của Đoạn Ma Cửu Trúc và phần ma tâm còn lại cho Lạc Trần, khiến nàng vô cùng xúc động. Chính vì vậy, sau khi hoàn toàn hấp thu bảo vật này, nữ hoàng ma tộc đã lập tức quỳ xuống, nguyện cả đời này sẽ đi theo Tử Dương. Cũng trong lúc này, đám đồ đệ của Tử Dương đã gặp phiền phức lớn, bọn họ bất ngờ gặp phải hai tên ma vương và vô số đoạn ma vây quanh. Dù Đình Phong và Khổng Viêm đã ra tay đâm xuyên qua ngực đối phương, nhưng sau một khắc, gã đã có thể khôi phục lại trạng thái ban đầu. Sau rất nhiều sự cố gắng, tất cả mọi người cũng đã sức cùng lực kiệt, hai tên ma vương có khả năng hồi sinh trong nháy mắt, thật khiến cho bọn họ nhọc tâm. Đúng vào khoảnh khắc rối ren này, Tử Dương đã lần nữa xuất hiện, một tay che trời, bảo hộ cho đám đồ đệ của mình. Khi nữ hoàng Vạn Ma Xảo xuất hiện bên cạnh Tử Dương, rất nhiều người đã thất kinh, trong đó đa phần là con dân ma tộc. Bởi vậy, trong khi Tử Dương đối đầu với tên gia hỏa kia, thì đồng thời ở phía dưới một cuộc đại chiến cũng được nổ ra. Vốn tưởng rằng Tử Dương chỉ là một tên luyện khí kỳ nên mới đầu xuất thủ, tên ma vương kia có chút khinh thường. Nhưng là ngay khi đối mặt với đòn tập kích của kiếm khí trên đầu, gã gần như không có sức chống trả, chỗ dựa lớn nhất của gã chính là vô số đoạn ma bên trong dung nham chi hải. Mà từ trên kiếm ý của nhân loại trước mắt, gã bất giác cảm nhận được một luồng sức mạnh tương đồng với Đoạn Ma Cửu Trúc, không chỉ vậy, so ra còn mạnh mẽ hơn. Lúc này, tên ma vương kia quyết định hoàn toàn bộc phát ra sự cường đại của mình. Sau khi lộn một vòng ở giữa không trung, gã cầm kiếm trong tay hướng đỉnh đầu Tử Dương đập tới. Đồng thời, trong miệng gã cũng hét lên: "Để ta cho ngươi biết thế nào mới là sức mạnh của ma thần chân chính." Cuộc chiến trên không trung của hai người có thể nói là hấp dẫn vô số ánh mắt. Phía dưới, trong khoảnh khắc hai bên va chạm, một vòng sáng lóe lên. Trên tay Tử Dương là một thanh kiếm tinh xảo, mà tên ma vương kia khi phát hiện ra thanh kiếm này liền sững người. Đây chính là Vĩnh Hằng chi kiếm, một bảo vật chí tôn của ma tộc thời thượng cổ. Không ngờ, sau hàng nghìn năm ngủ say, nó lại rơi vào tay nhân loại. Hình dáng hoàn mỹ của Vĩnh Hằng chi kiếm hiện ra trên tay Tử Dương. Một giây sau, liền trực tiếp đâm vào người gã ma vương kia. Làm cho mọi người thất kinh là câu nói trước khi gã hoàn toàn ngã xuống: "Không thể nào, tu sĩ nhân tộc bình thường làm sao có thể cùng lúc khống chế được ba loại sức mạnh nhân tộc, ma tộc và ma tông cơ chứ?" Trong bất giác, khi nghe thấy thanh âm nọ, Tử Dương bỗng nhiên có mấy chục vạn fan hâm mộ trong toàn bộ Vạn Ma Xảo. Cục diện chớp mắt gần như hoàn toàn xoay chuyển, nương theo thân hình tên ma vương kia ngã xuống. Mà ở bên dưới trận chiến lúc này, Lạc Trần đang cùng tên còn lại giao chiến, chứng kiến đồng đội của mình ngã xuống, gã vô cùng sợ hãi. Từ bao giờ mà nhân loại trở nên cường đại như thế? Biết nếu đánh tiếp bản thân cũng không phải là đối thủ của nam nhân áo trắng kia, gã lập tức dừng động tác, quay qua nói với Lạc Trần: "Ngươi thật sự định đem tương lai của ma tộc giao cho nam nhân này sao?" Nghe vậy, nàng khẽ cười lạnh: "Ngươi đang nói gì đấy? Ta nghe không hiểu." "Đừng che giấu nữa, lấy sự cao ngạo của nữ hoàng ma tộc ngươi, tại sao dễ dàng cho Vĩnh Hằng chi kiếm đã đóng băng mấy vạn năm giao phó cho một nhân loại? Ngươi dám nói ngươi không có một chút cảm giác nào đối với hắn không? Ngươi vì hắn mà từ bỏ nhiều như vậy, thậm chí ngay cả sức mạnh ma tâm cũng có thể cùng hưởng, ngươi không cảm thấy làm như vậy là một kiểu phản bội tại ma tộc sao?" Lạc Trần lại giọng đáp: "Đừng phí lời lôi kéo ta nữa, ngươi còn không biết tình hình hiện tại hay sao?" Lời vừa dứt, nàng một lần nữa rút ra xương ngân chi nộ đã không còn thuần khiết, được bao quanh bởi ánh sáng tím của ma tâm. Sức mạnh bị phong ấn nhận được dung hợp tạm thời, đồng nghĩa với ở trong trạng thái này, Lạc Trần có thể giải phóng ra chiến lực đỉnh phong của mình. Không để cho Lạc Trần khó xử, Tử Dương chậm rãi giơ Vĩnh Hằng chi kiếm lên. Hai lãnh tụ ma tộc chân chính kể vai chiến đấu mạnh hơn nữa cũng khó mà thoát khỏi trừng phạt của kiếm ý. Đến đây thì cũng hết tập 58 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.